con muốn ngủ à? Để mẹ lên cho Ca ngủ nhá. Trời ơi, Ca ngủ gần hả? Chắc là buồn ngủ lắm rồi. Bé, cửa rét ra đi lên đi. Đi lên giường đi còn đi ngủ nữa, Ca buồn ngủ rồi đó. Ừ, đây ngủ nha. Đến mẹ hạ gối xuống nào. Ừ, em ngủ muốn lắm này. Rồi con nằm hôm nay với em đi. Mẹ con đi chơi ra biển. Ừ, ngủ xong rồi ra biển chơi. Mẹ con ra biển. Có, mẹ là hai đứa ra mà. Ừ. Ừ chứ, vâng nha. Con nằm với con. Rồi đi ngủ đi. Con phải vuốt nhẹ thôi, Ca mới ngủ nha. Ừ. Dạ. Ca mới ngủ vui. Ừ. Đó, Ca đang ngủ đấy. Vuốt nhẹ thôi, vuốt nhẹ thôi. Ngủ đi nha. Thương cả cái. Rồi, ngủ đi nha. Ca ngoan quá nhỉ. Ngủ đi. Nhắm mắt lại, nhắm mắt lại. Còn nhắm mắt lại để mẹ vuốt cho càng ngủ cho.